Sau khi tôi bị bắt nạt, người mẹ mắc chứng sợ xã hội, suốt ngày ở nhà của tôi đã đến trường để bênh vực tôi, nhưng lại bị phụ huynh của kẻ bắt nạt tức đến phát khóc. Người cha vốn mắc hội chứng siêu nam tính và kiêu ngạo của tôi sau khi biết chuyện đã nổi điên. Ngay tận thế của những kẻ bắt nạt đã đến. Vừa chuyển trường không lâu, tôi đã bị bắt nạt. Lý do là hát bao của trường đã gửi thư tình cho tôi, khiến những người ngưỡng mộ cậu ta biết được. Đã kéo tôi vào nhà vệ sinh, hắt cả người tôi ướt sũng và đánh tôi một trận tơi bời. Sau khi những kẻ bắt nạt rời đi, hát bao hứa ngôn đi tới. Nếu hôm nay em đồng ý làm bạn gái anh, thì đã không bị bắt nạt rồi. Anh nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt. Mê mơn, cảm ơn anh. Anh hỏi em lần nữa, em có nguyện ý làm bạn gái anh không? Tôi lập tức hiểu ra, vụ bắt nạt lần này căn bản là do hứa ngôn chủ đạo. Tôi cố nhịn sự thôi thúc muốn tát cho hắn một cái. Bạn học Hứa, hiện tại tôi không có ý định yêu đương, chỉ muốn học hành cho tốt. Hừ, cô giả vờ thanh cao cái gì? Cô đừng có được voi đòi tiền. Anh đang nói gì vậy? Tôi đều nhìn thấy hết rồi. Cô là một đứa trẻ mồ côi, ăn uống dùng toàn đồ tốt nhất, mỗi ngày đều có xe sang đưa đón. Không phải bị bao nuôi thì là cái gì? Ai nói tôi là trẻ mồ côi? Hơn 2 tháng nay chưa từng thấy ba mẹ cô đến trường. Chuyện này còn chưa đủ nói lên vấn đề sao? Đó là bởi vì, ha ha, tôi cho anh 3 ngày để suy nghĩ. Nếu anh vẫn không đồng ý, tôi sẽ cho anh biết cái gì gọi là địa ngục. Nói xong, Hứa ngôn nghênh ngang bỏ đi. Trở về lớp, giáo viên chủ nhiệm thấy bộ dạng thảm hại của tôi, nhưng lại không hỏi gì cả. Những học sinh bắt nạt tôi nhà có chút tiền. Cô ta không muốn đắc tội, nhưng cô giáo không biết, nhà tôi quyền thế hơn nhà họ nhiều. Lý do ba mẹ tôi không bao giờ đến trường là vì ba tôi mắc hội chứng siêu nam tính và dễ nổi nóng. Mẹ tôi thì mắc chứng sợ xã hội và suốt ngày ở nhà. Ba tôi dành hết tình yêu cho mẹ tôi, chưa bao giờ quan tâm đến tôi. Nhưng tôi cũng không thiếu tình yêu. Ông bà nội tôi, ông bà ngoại và mẹ tôi đều rất yêu thương tôi. Còn về ba tôi cũng không ghét ông ấy. Một tổng tài bá đạo, cật lực kiếm tiền cho mẹ tôi tiêu. Mẹ tôi lại chuyển hết tiền cho tôi. Tôi mới 17 tuổi, đã có hàng tỷ tiền tiêu vặt. Khi tôi về đến nhà, mẹ tôi đang gọi điện thoại cho ba tôi, người đang đi công tác xa. Thấy tôi bộ dạng thảm hại bước vào cửa, sắc mặt hơi thay đổi. Con yêu, con làm sao vậy? Tôi kể cho mẹ nghe chuyện ở trường. Con yêu, ngày mai mẹ sẽ đến trường để làm rõ tin đồn cho con, rồi bắt những học sinh bắt nạt con phải xin lỗi con đàng hoàng. Wow, mẹ chắc chắn ngày mai mẹ thật sự có thể ra ngoài sao? Con là bảo bối của mẹ. Ngày mai mẹ sẽ đòi lại công bằng cho con. Lúc này có nên nói cho ba biết không? Không cần, ba còn nhanh nhất cũng phải trưa mai mới về đến nhà. Cũng không giúp được gì nhiều. Ông ấy cũng sẽ không cho mẹ đến trường đâu. Nhắc đến chuyện này, mẹ tôi có chút oán trách ba tôi. Sáng sớm mẹ tôi đã đưa tôi đến tìm giáo viên chủ nhiệm. Vừa hay hôm nay có buổi họp phụ huynh. Mấy kẻ bắt nạt và phụ huynh đều đã đến văn phòng. Mẹ tôi thật sự rất xinh đẹp và biết cách chăm sóc bản thân. Trong mắt mọi người lóe lên vẻ kinh ngạc. Trong đó có một phụ huynh véo mạnh vào tay người chồng béo ú bên cạnh một cái. Người đàn ông đó mới có chút luyến tiếc thu hồi ánh mắt. Mẹ tôi khó khăn lắm mới lấy hết can đảm, mở lời muốn bọn họ xin lỗi tôi. Lời còn chưa dứt, kẻ ngưỡng mộ số 1 của Hứa ngôn, Trình Ngọc, vừa mở miệng đã mắng tôi. Con gái của cô ăn nói tục tĩu như vậy, các người không quản sao? Quản cái gì? Con gái tôi tính tình thế nào tôi rõ nhất. Chắc chắn là con gái cô làm chuyện quá đáng rồi. Có con gái thế nào thì có mẹ thế ấy. Ha ha. Bình thường cô cũng bận rộn đi lấy lòng đại gia nhỉ. Cho nên trước đây đến cả một buổi họp phụ huynh cũng không có thời gian tham gia. Đúng là cặp mẹ con này nhìn đã không ra gì rồi. Con gái tôi từ nhỏ đã hiền lành hiểu chuyện. Dạy dỗ bạn học này chẳng qua là thay trời hành đạo thôi. Mắng tôi thì được, mắng mẹ tôi thì tôi không nhịn được. Đang muốn xông lên để nói lý lẽ với họ, mẹ tôi nắm lấy tay tôi, ra hiệu cho tôi bình tĩnh,
Rồi bà ấy nhìn về phía giáo viên chủ nhiệm. Trình tổng vừa quyên góp một lô điều hòa cho trường. Nói tóm lại, bố của Trình là nhà tài trợ. Giáo viên chủ nhiệm không muốn đắc tội, sau đó bắt đầu công khai thiên vị. Thậm chí còn ẩn ý đe dọa. Nếu mẹ tôi còn tiếp tục truy cứu chuyện này, vậy thì sau này, cô ta sẽ không ngăn cản Trình Ngọc và đám người đó bắt nạt tôi nữa. Mẹ tôi vừa nghe, không ngờ giáo viên chủ nhiệm lại cư xử như vậy. Liền không tranh cãi với đám người vô lại hay gây sự này nữa. Sao kẻ ra thế đúng không? Mẹ tôi trực tiếp gọi điện thoại cho trợ lý Triệu. Bảo anh ta nhanh chóng đến đây. Bố của Trình Ngọc quyên góp điều hòa cho trường. Mà bố tôi đang chuẩn bị quyên góp một tòa nhà học cho trường. Hôm nay trợ lý Triệu vừa hay đang thay mặt bố tôi bàn chuyện quyên góp tòa nhà học. Lúc này những phụ huynh khác lại nhao nhao chế giễu. Ôi, chuyện này nói không lại chúng tôi. Đi tìm đại gia nhờ giúp đỡ rồi. Tôi xem cô là loại người nào. Tôi sẽ bảo bà cả xé xác cô ra. Hey. Đại gia của cô cho cô bao nhiêu? Tôi cho gấp 3. Vừa dứt lời, cửa đã bị người ta đá mạnh mở ra. Mê mông, tôi và mẹ tôi đều có chút ngạc nhiên. Sao trợ lý Triệu lại đến nhanh như vậy? Còn hung hăng như thế nữa. Nhìn rõ người đến mới biết. Hóa ra là người cha mắc hội chứng siêu nam tính và dễ nổi nóng của tôi. Tôi biết đám người này xong đời rồi. Ba tôi là một người mắc hội chứng siêu nam tính, dễ nổi nóng nhưng trí tuệ bình thường. Dưới sự nỗ lực của ông bà nội tôi, ông ấy cơ bản có thể sống như người bình thường. Nhưng hãy gặp chuyện liên quan đến mẹ tôi, ông ấy sẽ mất hết lý trí. Giờ phút này, ba tôi toàn thân tỏa ra sức mạnh hủy thiên diệt địa. Cô muốn ba nuôi ai? Những phụ huynh trong phòng nhìn thấy bộ dạng đáng sợ của ba tôi, giật mình. Trong khoảnh khắc, không ai dám lên tiếng. Liên quan gì đến anh? Chính là liên quan đến anh đấy. Ba tôi nghiêng cổ, lại bóp tay kêu răng rắc. Tôi thấy ba tôi ra tay, lập tức khóa cửa lại. Mẹ tôi thấy vậy, lại đẩy bàn tới, chặn cửa lại hoàn toàn. Ha, dù sao chúng ta đông người như vậy. Nếu thật sự động tay động chân, ông ta sẽ là đối thủ của chúng ta sao? Đám người này thật sự không phải là đối thủ của ba tôi. Ba tôi tính tình hiếu chiến. Muay Thái, Taekwondo, kickboxing, vân vân, thứ gì cũng tinh thông. Cứ cười đi. Tôi xem lát nữa các người còn cười được không? Tôi thấy chắc chắn là anh bị chúng tôi đánh hỏng não rồi. Lúc này tử phụ bị ba tôi đấm một phát đã hộc ra một ngụm máu tươi. Còn có 5-6 cái răng. Anh ta muốn phản kháng, liền bị ba tôi đá một phát ngã xuống đất. Đến cơ hội cầu xin tha thứ cũng không có, liền bị ba tôi dùng quyền cước như gió lốc đánh cho thành đầu heo. Mấy phụ huynh kia sợ đến mức đứng chôn chân tại chỗ. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đến cứu tôi với. Trong khoảnh khắc, trong phòng đều bao trùm tiếng kêu la đau đớn, tiếng cầu xin tha thứ. Hơn nữa, không có đường nào để trốn thoát. Người mẹ của Trình Ngọc vừa nãy còn rất hung hăng, cũng vội vàng cầu xin mẹ tôi tha thứ. Anh tránh xa vợ tôi ra. Sao anh còn đánh phụ nữ? Tôi không chỉ đánh phụ nữ, tôi còn đánh cả trẻ con. Trình Ngọc sợ chót rồi, đứng dậy liền lao về phía cửa. Để tôi đi. Giờ phút này, anh ta cuối cùng cũng cảm nhận được chiều hôm qua, khi tôi bị anh ta và đám đàn em trốn trong nhà vệ sinh bắt nạt, cảm giác bất lực và sợ hãi, còn có đau khổ. Hy Viện, em sai rồi. Chị cho em đi có được không? Em thật sự biết lỗi rồi. Chị tha cho em có được không? Cười đi. Khi anh bắt nạt tôi không phải cười rất vui sao? Xét trên một khía cạnh nào đó, tôi thừa hưởng một phần ghen lạnh lùng của ba tôi. Nhìn thấy những kẻ bắt nạt mình khóc lóc, trong lòng tôi chỉ cảm thấy hả hê. Bị người khác bắt nạt, dựa vào cái gì mà phải chọn tha thứ chứ? Tôi thật hối hận hôm qua đã không đánh chết anh. Xem những kẻ bắt nạt này.
hoàn toàn không cảm thấy có lỗi. Ba tôi nghe thấy anh ta còn cứng miệng, không khách khí cho anh ta thêm một trận. 5 phút sau, ngoài gia đình chúng tôi ra thì không còn ai đứng được nữa. Ba tôi nhanh chóng thu lại vẻ hung bạo vừa rồi, trở lại thành một Tạ Tổng ôn hòa, tào nhã trong mắt người ngoài. Kỷ Nguyên, Kỷ Nguyên, lúc này anh không phải đang đi công tác sao? Anh vội muốn gặp bảo bối. Công việc bên kia của em vừa xong là anh đã về ngay. Về đến nhà mới biết hôm nay em đưa con gái đến trường. Liền qua đây. Cũng may là đã đến kịp. Nếu không thì anh còn không biết em sẽ bị đám súc sinh này bắt nạt đến mức nào. Ngay lúc này, hiệu trưởng và trợ lý Triệu đã đến. Trình Ngọc và đám người đó nhìn thấy hiệu trưởng, giống như nhìn thấy cứu tinh. Nhưng hiệu trưởng thậm chí còn không thèm nhìn bọn họ một cái. Tạ Tổng, anh đến sao không báo cho tôi một tiếng? Tôi còn chuẩn bị trà ngon nhất để tiếp đãi anh chứ. Trình Ngọc và những người khác đều ngẩn người, đang bận dạy dỗ mấy kẻ ti tiện. Vừa nãy ở đây đã xảy ra chuyện gì vậy? Ba tôi kể sơ qua chuyện đã xảy ra ở đây. Hiệu trưởng nhíu mày, sau đó lập tức đuổi việc giáo viên chủ nhiệm. Chuyện ở đây giao cho cậu xử lý. Không vấn đề gì, Tạ Tổng. Hiệu trưởng, ông đây là muốn bao che cho người nhà họ Tạ sao? Ông đừng quên, tôi còn chuẩn bị quyên góp 100 cái điều hòa cho trường đấy. Là thế này, chúng tôi chuẩn bị quyên góp một tòa nhà học cho trường. Cái đó phải đến hàng tỷ. Hóa ra cái họ Tạ này giàu có đến vậy sao? Đúng vậy đó, nhà Tạ Tổng rất giàu. Tôi biết các người muốn báo cảnh sát. Trước khi các người báo cảnh sát, xin phép tôi nói vài chuyện trước. Cái dự án mà công ty nhà anh đang triển khai, nếu giữa chừng rút vốn, sẽ phá sản đúng không? Còn nhà máy chế biến thực phẩm nhà anh có vấn đề về vệ sinh đúng không? Không biết những khách hàng cũ của anh biết chuyện này rồi. Còn có mua hàng của nhà anh nữa không? Nhà anh cũng vậy. Trợ lý Triệu mỗi lần điểm danh đến nhà nào, sắc mặt nhà đó lại khó coi thêm vài phần. Hóa ra ba tôi người này tuy nóng này, nhưng không ngốc. Ba tôi từ sớm khi động tay đã ám chỉ mẹ tôi, gửi ảnh của những người này cho trợ lý Triệu, bảo anh ta tìm ra điểm yếu chí mạng của bọn họ. Mọi người chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt. Trình Ngọc vẫn không cam tâm, bị ba của Trình một cái tát. Trình Ngọc ôm mặt, vẻ mặt giận mà không dám nói. Đương nhiên tôi cũng không định tha cho kẻ chủ mưu Hứa Ngôn. Nếu không phải Hứa Ngôn dẫn dắt, đám người ngưỡng mộ hắn cũng sẽ không nhắm mũi dùi vào tôi. Tối hôm đó, tôi ở tầng hầm nhà mình, nhìn thấy Hứa Ngôn bị trói chặt. Ba, bắt cóc là phạm pháp đây. Ba là công dân tuân thủ pháp luật, sao có thể làm ra chuyện bắt cóc như vậy? Ba chỉ mời bạn học Hứa đến nhà chơi thôi. Ba mẹ của cậu ta cũng đồng ý rồi. Hóa ra nhà họ Hứa bình thường làm ăn cần dựa vào ba tôi. Nhà họ Hứa nghe nói Hứa Ngôn đắc tội với tôi, liền chủ động đưa Hứa Ngôn đến. Người nhà họ Hứa cũng biết Hứa Ngôn không phải là người tốt, từ nhỏ đã thích ngược đãi mèo chó. Lớn lên, càng thích hãm hại những cô gái vô tội vào cảnh tuyệt vọng. Trước khi tôi chuyển đến trường này, đã có một người bị anh ta và Trình Ngọc bắt nạt đến mức nhảy lầu tự sát. Tối hôm đó, ba tôi đã dạy dỗ Hứa Ngôn một trận. Một tuần sau Hứa Ngôn trở lại trường. Hắn ta thấy tôi liền bỏ chạy, giống như chuột gặp mèo vậy. Nhưng tôi biết bản tính khó rời, hắn ta chắc chắn sẽ không bỏ qua dễ dàng đâu. Nửa tháng sau, Trình Ngọc cũng xuất viện. Hứa Ngôn và Trình Ngọc lại tụ tập với nhau. Ánh mắt u ám, đầy thù hận đó luôn như có như không rơi trên người tôi. Tôi coi như không biết gì. Nhà và trường là 2 điểm trên một đường thẳng. Thỉnh thoảng tan học muộn, tôi luôn đi đường tắt, đi qua một con hẻm dài gần như không có ai đi. Ở phía sau, hôm đó tôi đi mua đồ ăn, tôi một mình đi qua con hẻm nhỏ. Phía sau đột nhiên truyền đến tiếng bước chân dồn dập. Chưa đầy vài giây, từ sâu trong con hẻm truyền ra 2 tiếng rên rỉ đau đớn nghẹn ngào. Sau đó lại trở về yên tĩnh. Hứa Ngôn và Trình Ngọc mất tích. Cùng với việc mất tích, còn có nữ sinh nhảy lầu tự sát trước đó không lâu.
Phụ huynh và bạn học của Khương Tảo đều nói là bố của Khương đã bắt hai người đó đi. Thật ra tất cả đều là kế hoạch của tôi. Khương Tảo từng cứu tôi khi còn nhỏ bị bắt cóc. Chúng tôi vẫn luôn giữ liên lạc. Khương Tảo một tiếng trước khi tự sát đã gửi cho tôi một lá thư, nhờ tôi giúp đỡ chăm sóc bố mẹ cậu ấy. Khi tôi nhận được thư, Khương Tảo đã tự sát qua đời rồi. Mẹ cậu ấy cũng lên cơn đau tim mà chết, chỉ để lại một người cha trở nên tâm thần không ổn định. Đã là lời ủy thác của Khương Tảo, tôi dù thế nào cũng sẽ hoàn thành tâm nguyện cuối cùng của cậu ấy. Thế là tôi chuyển đến ngôi trường này, trở thành con mồi mà Hứa Ngôn thích nhất. Hắn ta quả nhiên đã ra tay với tôi. Trình Ngọc cũng bắt đầu nhắm vào tôi. Nhưng bọn họ không ngờ tới, tôi không giống Khương Tảo. Bọn họ đã phải trả giá đắt vì tôi. Bố mẹ của Hứa Ngôn và Trình Ngọc đều biết rõ nội tình vụ việc của Khương Tảo. Họ đã cho vệ sĩ theo dõi hai người đó ở ngoài trường. Một mặt là để bảo vệ hai người đó, mặt khác cũng là để hai người đó đừng làm loạn nữa. Nhưng hai người đó đã phải chịu nhục nhã ê chề vì tôi. Sao có thể dễ dàng bỏ qua như vậy? Đặc biệt là bọn họ nhìn thấy tôi, gần như cách vài ngày lại chạy ra sau hẻm mua đồ nướng. Thế là bọn họ liều lĩnh, bỏ rơi vệ sĩ, âm mưu ra tay với tôi. Nhưng bọn họ không ngờ tới, bố của Khương cũng đã theo dõi bọn họ mấy ngày rồi. Bố của Khương tuy rằng trở nên tâm thần không ổn định, nhưng ông ấy vẫn luôn nhớ một chuyện, đó chính là phải trả thù cho con gái. Tôi đã tạo cho bố của Khương một cơ hội để trả thù. Ông ấy cũng đã làm được. Như vậy rất tốt. Nửa tháng sau, trên mạng lan truyền một đoạn video sám hối của Hứa Ngôn và Trình Ngọc. Trong video, bọn họ đã bị tra tấn đến mức không ra người không ra ma. Bọn họ khóc lóc thảm thiết trước ống kính, kể rõ ràng hành xấu xấu xa của mình. Và cuối cùng đã xin lỗi Khương Tảo. Hy vọng bố của Khương có thể tha cho hai người đó. Những vết nhơ đổ lên người Khương Tảo cuối cùng cũng được rửa sạch sau khi cậu ấy chết. Cảnh sát dựa vào bối cảnh của video tìm thấy thi thể của Hứa Ngôn và Trình Ngọc. Bố của Khương không trốn, bị cảnh sát bắt giữ. Nhưng do ông ấy được giám định là có vấn đề về tâm thần, cuối cùng lại bị đưa vào bệnh viện tâm thần. Cư dân mạng sau khi biết được tình cảnh thảm thương của Hứa Ngôn và Trình Ngọc không hề có chút thương cảm nào với bọn họ, ngược lại cảm thấy bọn họ đáng đời. Ngay cả bọn họ còn nhao nhao tẩy chay các công ty của nhà họ Hứa và nhà họ Trình. Dưới sự thúc đẩy của ba tôi, hai nhà đó rất nhanh đã phá sản, còn nợ một khoản tiền lớn, cuối cùng bị lừa đến Myanmar, không bao giờ trở về nữa. Về phần những kẻ đàn em từng bắt nạt Khương Tảo, cũng trở thành chuột chạy qua đường ai cũng muốn đánh. Làm xong những việc này, tôi mua một bó hoa hướng dương mà Khương Tảo thích nhất, đặt trước mộ cậu ấy. Rõ ràng là một ngày hè khắc nghiệt không có gió, vậy mà lại nổi lên một cơn gió mát lạnh, vuốt nhẹ qua khuôn mặt tôi.